tránh khỏi sự tấn công của Tứ Hải, kẻ lang bạt tứ phương, coi trời đất là nhà. Hôm nay lại phát hiện một kho báu giữa rừng, có hai cây cổ thụ đứng đối diện nhau bên dòng suối, với hình dáng như bạch tuộc giang tay, đúng chuẩn vị trí vàng để dựng chỗ trú. Chỉ thấy anh đã buộc màng bọc thực phẩm quanh thân cây, rồi cứ thế xoay vòng mà quấn, vừa đơn giản vừa tạo khung cho nơi trú ẩn, tiện lợi mà còn có chút tính thẩm mỹ. Nhưng trò này chỉ để làm màu, chứ sớm muộn gì cũng gặp sự cố. May mà Tứ Hải có tinh thần lì lợm, dù ướt đến quần cũng không bỏ cuộc. Màng bọc nhanh chóng từ trong suốt thành mờ đục. Khi đủ độ dày, cần quấn thêm theo chiều dọc để gia cố. Bên kia cũng gia cố xong là có thể bắt tay vào làm phần đỡ ở giữa, phải quấn thật chắc, kẻo tối ngủ rơi xuống thì khổ. Tiếp tục xử lý các góc cạnh, quấn kín không hở kẽ, đảm bảo độ bền trăm năm. Theo lời không ngờ một cuộn màng bọc nhỏ mà anh chàng này biến tấu đủ trò, đến nhện vàng chắc cũng phải gọi bằng sư phụ. Nói chứ, cái chỗ trú bằng màng bọc này nhìn cũng ra gì, nằm lên vừa êm vừa đàn hồi tốt. Đúng là thời điểm lý tưởng để nghỉ trưa, thử chợp mắt giấc ngủ làm đẹp. Trong tiếng suối róc rách bên tai, tỉnh dậy, anh bắt đầu bước 2, vì trong rừng mưa rả rích, muỗi kiến cắn không kịp kêu, nên phải tạo không gian kín, quấn thêm nhiều vòng xung quanh, rồi gia cố giống cách trước, tạo phần đáy vững chắc. Tiếp đến làm mái và quấn kín toàn bộ, chỉ chừa một lối ra vào, thuận tiện di chuyển. Sau vài vòng ngang dọc loạn xạ, chỗ trú này nhìn cũng giống thật, nằm trong đó như ếch ngồi đáy giếng. Nhưng khi gió mưa ập tới, màng bọc mới phát huy tác dụng, không lọt một giọt nước, giữ ấm cũng cực kỳ tốt. Người ta bảo một trận mưa thu, vừa ra cửa anh đã cảm nhận ngay chênh lệch nhiệt độ rõ rệt, để không bị cóng. Dù vẫn mặc đồ mùa hè, Tứ Hải liền đi chặt ít củi khô quanh đó và mượn thêm ít tình cảm từ anh cây. Trước tiên phải sưởi ấm người cái đã. Có ngọn lửa bập bùng bao quanh, khung cảnh lập tức ấm cúng hẳn lên. Tiếp đó, anh lôi đồ ăn trong ba lô cùng một bộ đồ nướng mini. Bữa tối nay đơn giản với vài chiếc đùi gà nướng kiểu Orleans, vì đã ướp sẵn từ trước nên chẳng cần thêm gia vị, chỉ việc đặt lên than hồng mà nướng từ tốn. Sống cạnh bờ nước đúng là tiện đủ đường. Rửa rau chỉ cúi người một cái là xong. Sơ chế rau xong thì thịt cũng vừa chín tới, dù nhìn hơi toang nhưng vị thì vẫn xuất sắc. Một miếng rau, một miếng ăn hết lại muốn làm thêm. No bụng rồi, anh đi tìm thêm ít củi khô kèm vài nhành lá thông xanh mướt. Cuộc sống thế này thì còn gì bằng, nhưng chỗ trú bằng màng bọc thực phẩm, chỉ ở tạm được thôi. Mới rời đi vài hôm, nó đã tả tơi không nhận ra, không thể sửa lại. Anh đành tiếp tục lên đường, tìm một nơi có thể ở lâu dài. May mắn là công sức không uổng phí. Sau nửa ngày loanh quanh trong rừng, anh phát hiện một cây cổ thụ đã đổ, trời cũng bắt đầu tối. Tứ Hải quyết định mượn thân cây này để làm căn nhà thứ hai nơi hoang dã. Anh lập tức lấy ra dụng cụ hành nghề, vung rìu thương yêu cây vài nhát chắc nịch. Nhanh chóng chặt gọn các cành nhánh. Tiếp theo là đẽo một mặt phẳng trên thân. Nhờ 2 năm rưỡi lang bạt nơi rừng núi, anh đã rèn được cơ bắp cuồn cuộn, mỗi nhát rìu đều mạnh và chuẩn. Từng miếng gỗ rơi nhanh chóng tạo thành mặt phẳng mịn. Nằm thử một cái, vừa khít với chiều cao 1m8 của anh. Nhưng chưa dừng lại ở đó, muốn cho chỗ ở rộng và thoáng hơn, anh khoan vài lỗ nhỏ ở hai bên thân cây, rồi đi nhặt thêm nhiều cành cây, chuốt 2 đầu cho vừa kích thước, dùng để nối giữa các lỗ ở trên dưới. Nhờ đó diện tích tăng lên gấp 2,5 lần.
Khi khung chính đã xong, anh tiếp tục kiếm thêm cành cây, làm tường cho căn trú ẩn, gọt bỏ phần vỏ thừa, dùng dây thừng cố định, để từng cành cây đều gắn chặt vào nhau. Dưới đôi tay tỉ mỉ và kiên nhẫn của Tứ Hải, chẳng mấy chốc đã xong một bức tường. Tiếp đó, anh làm y hệt, nhanh chóng dựng xong bức tường thứ hai. Phải nói là không gian trông rộng rãi hẳn ra, kết cấu tổng thể cũng vô cùng chắc chắn, dù có nhảy nhót hát rap hay chơi bóng rổ trên đó cũng chẳng hề hấn. Để căn trú trông đẹp mắt hơn, các góc cạnh thừa cũng phải cắt tỉa thật gọn gàng, biết đâu đang làm thì có cô gái hoang dã đi ngang sẽ bị mê hoặc bởi căn nhà gỗ tinh tế này. Tiếp đó, anh uốn cong một cành cây thành hình tròn để làm khung cửa cho căn trú ẩn, nhưng giữa chừng lại xảy ra một sự cố nhỏ. May mà Tứ Hải phản xạ kịp thời, suýt nữa thì trúng ngay khuôn mặt điển trai, buộc chặt bằng dây thừng là đã có khung cửa vừa khít. Gắn nó vào lối vào, rồi chuẩn bị thêm 99 thanh gỗ nhỏ, xếp ngay ngắn từng thanh và cố định chắc chắn từng cái một. Chỉ là càng nhìn càng thấy quen quen, có cảm giác như đã gặp ở đâu rồi. Ai từng ở đây chắc nhận ra ngay. Sau đó, anh lại uốn thêm một vòng tròn, nhưng lần này là để làm cánh cửa, xếp chặt các thanh gỗ nhỏ cạnh nhau, buộc dây thừng vòng qua từng thanh, đảm bảo không thanh nào bỏ nhà ra đi, cắt bỏ phần thừa là xong ngay một cánh cửa chắc chắn. Nhưng muốn đạt chuẩn ở lâu, phải chát thêm tường một lớp nữa. Nguyên liệu tất nhiên là bùn đất. Người ta bảo bùn không chát nổi tường, nhưng nếu trộn với rơm khô, rồi dùng chân vàng dẫm đủ 49 lần, sẽ thành loại bê tông mạnh nhất rừng. Chống bão, nhìn cái độ dẻo này là biết bám cực tốt. Rồi chỉ việc chát kín mọi khe hở của căn trú ẩn là bên trong kín bưng, không lọt một giọt gió. Khi cả hiên nhà cũng được chát xong, Tứ Hải chui vào thử ngay. Cảm giác bên trong khá thoải mái, chỉ là màu sắc hơi u ám. Thế là anh ra ngoài tìm ít lá cọ. Thứ này ở rừng đúng là báu vật, lợp lên mái vừa chống nắng mưa, vừa giúp giữ ấm bên trong. Rồi nhặt thêm ít lá cây rụng, rắc lên mái để trang trí, hiệu quả thì đẹp miễn bàn. Chỉ là, nhìn thế này khiến tôi liên tưởng đến một khung cảnh nào đó rất quen. Khi ngoại thất đã trang trí xong xuôi, căn trú ẩn của Tứ Hải cũng chính thức hoàn thành. Phải công nhận không khí bên trong ấm cúng thật. Giờ chỉ cần lắp thêm cái lò sưởi thì ở bên trong không lo nửa đêm bị rét đánh thức. Sau một ngày bận rộn, cái bụng của Tứ Hải bắt đầu réo ầm ầm. Anh phát hiện gần đó có vài cây nấm, ngửi thấy mùi thơm nhẹ nhàng, nhưng không rõ có ăn được không, cứ hái đại một đống mang về. Rồi đào một cái hố trên đất, nhóm củi lên thành bếp dã chiến. Tranh thủ lúc lửa cháy, anh đem bí ngô ra chế biến, móc hết phần ruột bên trong, đậy nắp lại là thành nồi áp suất tự nhiên. Tiếp đó đổ dầu vào chảo, cho hành tây băm vào, xào to lửa cho chín tái, rồi thêm nấm băm, đảo nhanh tay cho đều. Hương của hai nguyên liệu quyện vào nhau, tưởng đâu sắp có món xào thơm ngon. Ai ngờ động tác tiếp theo làm tôi trợn mắt, đổ sữa vào là kiểu nấu ăn gì vậy trời, riêng tôi thì hết muốn ăn luôn. Sau đó Tứ Hải đổ hết hỗn hợp đó vào quả bí, nhìn sền sệt mà kinh dị vô cùng, quấn chặt bằng giấy bạc, rồi chôn vào than để nướng, mà công nhận trông anh cũng hợp nghề bếp. Sau 2 tiếng rưỡi chờ đợi, món bí ngô nhồi cũng chín. Anh ăn thử, thấy mùi vị cũng ổn, chỉ là hình thức hơi mất cảm hứng ăn uống nên thôi, đoạn này ta lướt qua. Ăn xong, anh nhóm lại lò sưởi, tiện tay nấu ấm trà lá thông để ấm bụng. Lúc rảnh rỗi, anh lại đem quả bí ra nghịch tiếp, nhưng lần này không phải làm nồi, mà tỉa thành đầu bí ngô, cắm cây nến bên trong, là có ngay một chiếc đèn ngủ độc lạ để khi buồn chán, anh có thể tám cùng nó, giúp cho bản thân không còn thấy quá cô đơn giữa rừng.